Hello, chào mọi người. Video hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn một cái module khá là mới trong NX ha. Thì các cái phiên bản đời cao nó mới có ha. Đó chính là module thiết kế khung dầm. Thì các bạn đầu tiên là vào môi trường thiết kế như bình thường thôi. Các bạn chú ý là các cái phiên bản NX cao thì nó mới tích hợp cái tính năng là thiết kế khung dầm này ha. Còn các cái phiên bản thấp thì các bạn không có thiết kế được ha. Thì đối với cái module này thì nó cũng đang còn khá là nhiều hạn chế các bạn ha. Vào application này, bạn để ý thẻ mo này, xuống xuống này, chọn là structural design ha, môi trường thiết kế khung dầm kết cấu. Thì bạn đầu tiên thì bạn chọn vào đây này, tích vào đây thì nó có các công cụ như thế này ha. Thì nó cũng giống như phần mềm SolidWorks thôi và một số phần mềm khác về thiết kế khung dầm. Thì đầu tiên các bạn phải tạo, đó chính là tạo new structural design, là tạo một cái dự án thiết kế của mình ha. Tích à, bạn có thể đặt tên cho nó là thiết kế gì đó, thiết kế khung dầm gì đó, thì bạn đặt tên cho cái dự án của bạn tạo này, tích ok này, được chưa? Thì sau khi mà bạn tạo rồi thì nó sẽ tự động ha. Bây giờ mình bắt đầu thiết kế. Thì việc đầu tiên các bạn mình sẽ tìm hiểu về các cái công cụ trong này. Thì nó có các cái thẻ như thế này ha, tương tự. Ok, có việc là tạo sketch này, còn construction này đó chính là tạo các cái biên dạng ha. Sau đó member là mình có thể tạo khung, ép vật liệu cho nó này ha. Edit này, hai này liên quan nhau ha. Có thể là mình thay đổi các kết cấu của mình này, tạo các góc này, tạo các cái edit corner, các góc này, các cái ha, các cái thành liên kết với nhau thì mình sẽ edit cái góc của nó này, tạo cái củ set là cái gân đang cứng này. Wrap tab này đó chính là tạo cái thằng để mà mình có thể móc cầu ha, mình luồn dây và mình móc nó đi vật liệu của mình này. Stop color có là phân biệt các cái body của mình ha, các cái component của mình. Thì các bạn chú ý là đối với NX này thì lúc mà bạn tạo thì nó sẽ chuyển sang môi trường đó chính là một xương assembly ha. Nó giống như kiểu là mình add vào. Thì lúc mà bạn tạo new part thì các bạn phải là tạo new part mới, thì các bạn mới ví dụ như tạo các cái ke theo ý cái kiểu của mình thì các bạn phải tạo một part mới rồi bạn lắp vào ha. Thì nó cũng khá là còn khá nhiều hạn chế. Ok, số 2 này. Ngoài ra còn có thể open library, có nghĩa là gì, các cái thư viện của nó. Thì thư viện structural design thì nó có hai cái thư viện theo hệ inch và hệ metric ha, là hệ mm của mình ấy. Thì ở đây thì nó đang khá là ít, thì các bạn phải tạo thêm. Thì cái việc tạo thêm như thế nào đó thì sau này mình sẽ hướng dẫn chuyên sâu hơn ha. Việc đầu tiên đó chính là mình tạo các cái khung ha. Khung thì cách tạo khung thì nó cho bạn một cái thiết kế khung nhanh nhất có thể, đó chính là bạn vào tích vào frame này ha, tích vào. Thì đây, thì đầu tiên đó chính là nó hỏi là mình pôn cho một điểm để mình xác định ha, luôn luôn. Ví dụ như bây giờ mình pôn là ngay tại hệ tọa độ ha, góc tọa độ. Thì bây giờ mình có thể là di chuyển chuột sang bên trái, bên phải, bên sau ha. Có 4 phương đó thì các bạn có thể chọn một trong các phương này. Thì mình kích một cái phương nào đó đi ha, ví dụ phương này. Đấy, thì lúc mà bạn kích vào một điểm thứ hai, điểm thứ ba đó chính là theo chiều cao ha. 3 điểm này, điểm thứ nhất là xác định tâm này, được chưa? Xác định góc tọa độ bắt đầu đó. Điểm thứ hai đó chính là xác định cái khung chiều dài chiều rộng của mình. Điểm thứ ba đấy chính là xác định chiều cao. Thì đây bạn có thể xác định các cái chiều cao, chiều cao của nó này. Ví dụ như dài rộng của nó là 500 ha, rộng là 700 700 ha, 700 ha, cao là 800 nha. Đấy, nhấn enter ha, bạn không cần nhấn enter đâu, các bạn số các cái mục này xuống để mình tìm kiếm các cái công cụ của nó này. Nó có khá là nhiều các cái công cụ khá là hay đấy. Thẻ cớp này ha, mình có thể mua các cớp này. Cái công cụ này để mình tạo cái khung ha, tạo cái khung đầu tiên này. Còn thẻ cớp này đó chính là nó cho phép bạn là gì, thứ nhất là mua hoặc là copy. Ví dụ như bây giờ mình muốn là cái đường cớp này ha, nó nằm giữa hai đường này, thì bây giờ bạn chọn vào ha, bạn chọn vào cái công cụ cớp này. Ở đây bạn có thể mua, di chuyển, hay là copy để tạo thêm ha. Tạo thêm ví dụ như bây giờ mình muốn di chuyển sang hướng này, một góc là bạn chọn hai mũi tên, bạn tích vào mũi tên hai hướng, hướng theo phương ngang hoặc là theo phương dọc. Lúc mà bạn chọn đường cớp, ví dụ như bây giờ mình muốn di chuyển sang hoặc là 300 chẳng hạn. Đấy, ok chưa, nhấn enter phát. Đấy, thì nó di chuyển cho bạn 300 này, 250 thì nó nhập là 250, nhấn enter này, hoặc là 200 thì được 200 này. Đấy, theo bạn sổ xuống này, có thể cho bạn là các công cụ này tạo khung ha. Còn thứ hai là di chuyển các đường cớp. Còn bạn muốn move thì bạn di chuyển ha. Ví dụ như bây giờ bạn muốn là move thằng này hoặc là di chuyển thằng này chẳng hạn, thì bạn sẽ chọn vào ha. Đây, thì ok chưa. Rồi sau đó mà bạn gì này, hoặc là bạn reset này. Đấy, để mình chọn lại này. Đấy, chọn phone này, nhập này, đó, rất dễ ha. Ví dụ như bây giờ mình nhập là đó, một cái khung như vậy ha. Rồi bây giờ mình muốn cho thêm một cái đường cớp này, di chuyển sang đây ha, hướng này, di chuyển một cái khoảng. Đấy, ở đây mình đang trong một khoảng tương đối ha.
Tiếp tục bạn muốn chọn thêm thì bạn cứ chọn ha. Ở đây bạn chọn copy thì nó sẽ tự động tạo thêm một đường curve nữa này, bạn có thể tích ok này. Đấy, thì đó là cái vấn đề tạo các công cụ curve ha. Ngoài ra bạn có thể tạo các cái plane này, tương tự như môi trường thiết kế của mình, sketch để mình nối các điểm này, ví dụ sketch mình nối này, nối ha. Sketch này là hai cái thằng này là nó sẽ tạo giống như kiểu là bạn phải chọn mặt phẳng và chọn mặt phẳng nếu mà mình tạo bên dạng sketch ha. Còn hai công cụ này thì nó cho bạn là giống như kiểu là môi trường sketch 3D của mình ạ, tích vào line này. Thì nó cho phép bạn là nối điểm với điểm ha, bắt điểm này, điểm này. Đấy, theo ok ha. Hai công cụ này nó giống như sketch 3D của mình, còn hai này nó giống như sketch 2D á, nghĩa là bắt buộc bạn phải chọn một cái mặt phẳng để mình phát thảo ha. Ok chưa? Rồi, ví dụ như bây giờ mình làm tương đối như vậy, sau đó mình sẽ add các cái vật liệu của mình vào. Thì đây làm thế nào để có thể add các cái vật liệu khung hình của mình vào, thì bạn chọn vào member này. Thì trong member này nó có rất là nhiều các cái kiểu ha. Selection và sổ xuống này, có rất là nhiều các cái thư viện. Thì cái thư viện này là thư viện mặc định của phần mềm ha. Ngoài ra bạn có thể tạo này, hoặc là các bạn chú ý là phải xem cái quy cách vật liệu của mình nhé. Quy cách vật liệu thì bạn có thể tra trên mạng để mà tạo cho một cái thư viện chuẩn nhất, mà cái thư viện mình hay dùng nhất ha. Ví dụ như bây giờ nó có là thép chữ L thì equation có nghĩa là L này hai cái bằng nhau, còn angle cái này thì L thì hai cái là hai khoảng không bằng nhau, A và B ha. Ngoài ra có thép U, thép V vân vân. Ví dụ như bây giờ mình chọn là thép U thì mình tích vào, thì ở đây nó cho bạn là member mặc định vật liệu là gì, vật liệu là thép ha. Nhôm thì không có cái dạng chữ U này ha. Ok, ngoài ra standard chọn kiểu này ha, chọn kiểu này. Ngoài ra garden là cái cấp bậc của nó ha, cái cấp bậc này thì nó cũng không quan trọng lắm ha. Bạn chú ý cho mình cái kiểu là thứ nhất là gì, kiểu này, thứ hai là gì, size nó ha. Thì hai này nó hỗ trợ cho bạn, đó chính là việc tính khối lượng của vật liệu nó đúng nhất ha, tính khối lượng nó là sát nhất có thể, phần trăm sai sót là rất là nhỏ ha. Chọn hai này để tính khối lượng cho nó đúng. Ok, bạn để ý các cái thông số description của nó ha, SHP vân vân. Rồi ok, ví dụ như bây giờ mình chọn thép U100, mình dán cái vật liệu này thì bạn chọn vào cái thẻ path này, được chưa? Các cái công cụ trên này ha, đó là mình đã tìm hiểu thế này, mình số này mình xuống. Bây giờ mình để ý cái thẻ path là gì, có nghĩa là chọn các công cụ curve để mình có thể của mình vào. Đây, mình chọn nào thì nó tự động nhận ha, tự động nhận này. Đấy, tự động nhận, rất đơn giản đúng không ạ? Đấy, nhưng mà cái vấn đề thứ nhất là bây giờ mình muốn là lúc mà bạn chọn vào, bạn muốn là thay đổi các cái điểm pole này, thay đổi hướng này, thay đổi góc này, thì cái việc thay đổi như thế nào thì bạn phải sổ xuống ha. Mạch có liền nó là tạo một cái liên kết ha, liên kết giữa các này. Bây giờ bạn sẽ sổ xuống cái thằng cross này ha, là cái gì, xử lý các cái, đầu tiên là bạn chọn cho cái điểm point này, bạn sẽ set cho nó theo phương x hoặc phương y. Nếu mà gì, phương x hoặc phương y này có nghĩa là bạn có thể xoay nó ha, theo các cái phương ha, x y z, được chưa? Ngoài ra bạn có thể offset, ví dụ như đối với cái công cụ đường cấp đầu tiên này, mình muốn là không muốn nó xuất phát từ cái tọa độ không này, mà nó muốn xuất phát từ một cái tọa độ là 50 chẳng hạn. Đấy, ví dụ như cách khoảng 100 chẳng hạn. Đấy, thì nó mới bắt đầu chọn thì chẳng hạn. Thì bây giờ luôn luôn thường là mình xuất phát từ không mà, hoặc là y tương tự như thế ha. Rotate có nghĩa là xoay một cái góc theo phương x hoặc phương y, ví dụ như mình xoay 90 độ để mình thay đổi các cái up lên, up xuống, up ngửa ra ở ngoài ha, vân vân ha, đến 180 này. Đấy, mình không muốn up vào mà mình muốn up ra. Đấy, thì là các góc độ của nó ha, nó tương tự như SolidWorks thôi, và các phần mềm khác ha, các cái tính năng tương tự như vậy. Ok chưa? Đây, ok. Rồi tiếp tục mình số xuống phần này là phần prop, này là các cái xoay các cái hướng ha, hướng ra hướng của nó, được chưa? Limit là gì? Limit là các cái giới hạn của nó, xuất phát từ đâu và đến đâu ha. Ví dụ như xuất phát từ 10, kết thúc từ 100 ha. Đấy, kết thúc từ 8 bằng khoảng cái này bạn phải cho khoảng cách ha, thường là mình cho bằng 0 ha, là cái giới hạn của mình. Tiếp tục cái phần tiếp theo là phần corner direction này ha, có nghĩa là gì, cái thiết lập về cái mối quan hệ của các cái góc này ha, các cái góc này. Đây, corner là các góc. Thì bây giờ các góc thì bạn muốn là liên kết giữa thanh 1 và thanh 2 này liên kết như thế nào thì các bạn chọn vào ha, option 1 này, bạn tích vào. Nhưng mà việc bạn edit như thế nào thì bạn sẽ chọn vào ha. Một là bạn edit trực tiếp vào đây, hai là bạn có thể tích ok rồi sau đó bạn chọn vào đây bạn edit ha. Nhưng bây giờ mình muốn edit luôn đỡ mất công, rồi mình tắt đi rồi mình lại edit một lần mất công ha. Ở đây bạn chọn vào phần corner 2 ha, là liên kết giữa thanh 1 và thanh 2, tích edit này. Thì nó cho bạn các cái kiểu này ha, bạn tích vào để bạn edit ha. Ở đây bạn để ý có phần corner member là cái gì, là các cái vật liệu design của mình, là cái tên thiết kế này, cái vân vân ha. Đây bạn để ý phần corner type sổ xuống này, thì nó cho bạn 3 kiểu. Kiểu thứ nhất này, liên kết giữa thanh 1 và thanh 2 này, là theo kiểu nâng này, theo kiểu meter này, là xéo góc 45 độ này.
theo kiểu standard extend là phóng trực tiếp tới này. Thường thì mình sẽ chọn vào cái kiểu thứ hai này, nó sẽ liên kết và tạo ra sự liên kết ha. Mình ghi được hàng ở đây thì nó sẽ liên kết giữa hai thằng lại với nhau và nó sẽ chắc chắn cho cái mô hình kết cấu của mình hơn. Nó tích ok này. Tương tự như vậy thằng 2 và thằng 3 liên kết như thế nào thì bạn cứ tích vào ha, edit member này, tích vào thằng này ha. Mình sẽ chọn vào Mr này, được không? Mr ha. Ok, tương tự như vậy ha, edit này. Đây rồi sẽ chọn Mr ha. Ok, liên kết này nó sẽ tạo cho sự vững chắc của mình, nó chắc hơn. Ok. Đấy. It's ok ha. Chỉ cần liên kết một cái thôi. Rồi member là mình đặt tên cho nó này. Bạn có thể đặt tên cho nó là 01, 02, 03 rồi sau này mình thiết kế nó dễ dàng hơn. Thích ok. Mình sắp bản vẽ nó đơn giản. Ok chưa? Đó. Còn một cái vấn đề nữa mình chưa nói với các bạn ha. Chỗ này ha. Đây, ví dụ như bây giờ các bạn muốn edit cái design này thì bạn chọn là edit member này. Được chưa? Bạn sổ xuống cái thằng ok như vậy ha. Đó, ví dụ như vậy. Đấy là mình xuất phát từ cái điểm mặt đáy, mình thường là đo từ mặt đáy đến đỉnh cao mà. Đó, cái việc tạo các cái point như thế nào rất đơn giản ha, bạn chỉ cần edit vào thôi. Tiếp tục bạn muốn tạo cho nó các cái khung theo phương thẳng đứng này thì bạn tạo như thế nào, bạn chọn vào member này. Tương tự bạn có thể edit nhá, bạn có thể edit member này. Đấy, member edit, kích vào để edit nhá, kích vào edit bình thường thôi. Đây, structure member này, point bây giờ bạn muốn là các cái điểm point này nó nằm dưới cái đường khung của mình thì bạn tích vào điểm point này, tự động nó sẽ nằm phía dưới ha, tự động nó sẽ nằm phía dưới, được chưa? Đấy, nhưng mà mình để trên cao mà mình vẫn giữ nguyên, ok chưa? Tiếp tục tích member này, tích vào cái khung. Tiếp tục mình muốn là không dùng thép này nữa mà dùng thép y hoặc thép H chẳng hạn. Ví dụ như mình dùng thép y, bây giờ các cái thằng phương thẳng đứng này mình muốn thép y ha. Bây giờ bạn chọn vào này, bạn sẽ chọn vào phần thép y ha. Tiếp tục ha, các kiểu này, thép y kiểu gì ha, kiểu này là theo ấy rồi, mình sẽ chọn là thép H đi, ví dụ thép H chẳng hạn. Ok, mình sẽ chọn vật liệu cho nó này các cái kiểu vật liệu ha, rất là nhiều kiểu vật liệu đó thì bạn sẽ chọn và bạn thiết lập sao cho nó hợp lý. Ví dụ như Y86 hoặc là Y80 chẳng hạn, ok chưa? Rồi bạn chọn vào các đường cấp này, tích vào. Đấy, được chưa? Tích vào là cấp này. Cái vấn đề nữa đó chính là gì, mình để ý các cái thẻ này, các điểm point này, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 điểm point này. 9 điểm point này lúc mà bạn thiết kế cái đơn dạng sketch các bạn chú ý là phải tạo các cái điểm point này ha. Cái điểm point này nó sẽ di chuyển theo các điểm point này ha. Tích vào này, point này, point 1, point 2, point 3 này. Đây bạn tích vào này. Thì bạn tích vào điểm point nào thì ngay tại vị trí điểm point này nó sẽ đi theo cái biên dạng ha. Có nghĩa là với ví dụ bạn điểm point là thằng này, bạn kích là nó muốn đặt giữa này thì bạn tích vào ha. Hoặc là bạn muốn theo cái góc ngoài này thì bạn tích vào. Hoặc là bạn muốn xoay một cái góc nào đó theo phương y nha, thì xoay theo phương y này, x này, z này. Đấy, bạn có thể thay đổi vân vân ha. Được chưa? Một cái vị trí nữa đó chính là bạn có thể rotate nó, rotate có nghĩa là xoay góc của nó là bao nhiêu. Ví dụ như bạn xoay góc của nó là 90 độ đó. Đấy, bạn không muốn theo cái phương này mà bạn muốn theo phương khác nha, tùy các bạn ha. Đây bạn thiết kế làm sao mà các cái phương, các cái góc của nó đẹp nhất có thể. Được chưa? Ví dụ như ở đây mình xoay đến 90 độ và điểm point nó mình đặt tại điểm point tại đây. Ngoài ra bạn có thể thay thế các điểm point này. Đây bạn tích ok, hoặc là bạn có thể add thêm các cái vùng cấp này luôn ha. Các bạn chú ý ha, bạn nên chọn luôn trực tiếp ha, sau đỡ phải mirror component ha. Đối với mirror component trong trường assembly thì nó sẽ hơi phức tạp một chút, thì các bạn chú ý cho mình. Ok, đấy, ok, đó rất dễ thôi. Đấy, thì nó sẽ tự động là trim luôn cho bạn ha. Các bạn chú ý là đối với công cụ trong NX thì các bạn nên chọn liên kết nhiều công cụ cấp khác nhau luôn nhé, nhiều cấp khác nhau để nó tự trim luôn nhé. Nó không có cái thẻ trim extend giống như là SolidWorks hoặc là SolidS, bởi vì là nó tự trim tự extend lúc bạn chọn các công cụ cấp luôn rồi. Còn nếu mà bạn không chọn thì sau này thì các bạn phải sử dụng cắt thì nó rất là phức tạp. Ok, tiếp tục mình tạo thêm đây stock color, có nghĩa là phân biệt các component giống nhau và khác nhau. Đây, các component giống nhau này. Đây, màu cam là việc mình tạo component, việc tạo các cái các cái thép hình khác nhau. Đấy, lúc mà chọn vào thì nó tự động phân biệt luôn ha, phân màu luôn. Tiếp tục mình ép thêm này. Ví dụ như bây giờ trên này mình sẽ chọn vật liệu là khác đi, mình chọn là vật liệu là thép
mình sẽ chọn là thép hộp chẳng hạn. Đấy, ví dụ thép hộp chẳng hạn. Thép hộp ví dụ như hộp 50 nhá. Các bạn chú ý ha, ví dụ hộp to chút, ví dụ hộp 70 nghĩa là 70 x 70 x 3 nghĩa là hộp hình vuông và dài rộng nó 70 và rồi dài rộng 3 ấy. Tích vào đây, thấy không, nó đang nằm phía ngoài cớp của mình. Bạn để ý thì cớp nó nằm phía ngoài thì bạn chọn vào phần select horizon này, tích vào đây ha, di chuyển nó vào chưa, nó tự động trim luôn cho bạn ha. Đây, tích vào này, bạn chỉ việc tạo các công cụ cớp và bạn kích vào thôi, rất dễ ha. Đây, bạn không muốn vật liệu 70 mà muốn 50 nhá, thì nó tự động chọn luôn cho bạn ha. Đây, tích ok, nó sẽ tự động tạo cho bạn, tự động cắt, tự động trim luôn ha. Đấy, ok chưa, rất dễ ha. Và ngoài ra bạn có thể là gì ạ, tạo có cái thẻ đó là cái thẻ, hai thẻ này ha. Ngoài ra bạn có thể là muốn là trong cái gì thiết kế mình muốn giảm thiết kế của mình ấy. Mình muốn là các cái thằng về nó bị hết cái thép U100 này rồi, thì mình muốn là thay đổi cái cấu một chút, giảm xuống một chút, edit này, chọn vào component này, giảm xuống thép 80 nha. Đấy, thì ok, rất dễ ha, rất nhanh ha, tự động trim, tự động cắt luôn cho bạn và tự động liên kết luôn ha. Rồi tiếp tục bạn muốn là tạo các hai thẻ này thì có nghĩa là edit các góc này, edit các góc này, các góc cắt này, giữa hai body này. Nhưng mà với việc tạo giao nhau giữa hai body này mình đã thiết lập luôn nó tiếp trong phần member này rồi thì mình không cần ha. Ok, hai thằng này có nhiều bỏ qua ha. Tiếp tục tạo gần cứng này. Cái việc tạo gần đang cứng thì bạn chỉ việc tích vào thôi ha, chọn hai mặt để nó có thể tạo ra gần đang cứng. Đấy, thấy không? Thì việc tạo gần đang cứng này nó có khá là nhiều kiểu, bạn để ý các kiểu này, tribal này. Đấy, có nghĩa là hình tam giác này. Rồi tiếp rất là nhiều kiểu ha, rất là nhiều kiểu. Đấy, bo hai ba đầu luôn này. Square là kiểu này thì thường ít dùng ha, mình thường dùng cái kiểu kiểu đầu tiên này, kiểu rạch tang này thì cũng hay dùng, nhưng mà mình thường là mình chọn cái kiểu thứ hai này. Đấy, kiểu thứ hai là mà mình thiết lập cho nó ha, cái value giá trị này mình có thể thiết lập thay cho nó được nha, ví dụ như là 100. Đấy, x là gì, xy là các cái theo các phương ấy. Đấy, ok chưa, thay đổi các cái vị trí thích cần về giày này, về giày ví dụ như giày 5 ly này, nâng là các cái khoảng cách này ha, khoảng cách này nó là 10 nhé. Đấy, ok chưa, rồi jumper của nó là bao nhiêu thì bạn nhập vào ha. Jumper góc này nhỏ thôi nha, jumper này tầm 5 và chấm cái hàn vào là chắc đeo ha. Tiếp theo là gì, cái thằng này là mình đặt cái ke này ở đâu ha, thì cái này là mình thiết kế rồi, còn theo thực tế thì chắc chắn là người ta sẽ nhìn vào cái vị trí này và người ta đặt giữa. Còn vấn đề bạn đặt như thế nào đó thì bạn sẽ đặt ha, khoảng cách này mình cảm thấy là cái này theo thực tế nhiều 20 theo phương nào ngược lại, hoặc là phía trong phía ngoài, bonsai inside trong ra ngoài, ngoài ra trong, hoặc là outside từ ngoài vào trong là bao nhiêu, không, mình sẽ làm giữa ha, outside nó vị trí giữa luôn. Ke 1 ke 2 là tên này, ví dụ như là ke 1 này, ke 2 ke 3 thì ke là cái gần thằng cứng rồi. Tích ok theo, rất đơn giản ha, như phải tạo rồi thôi, tích vào thôi. Đấy, rất dễ. Ok, rồi đó thì bạn để ý ha. Ok chưa, đấy, sau N2 này, hiển thị hoặc là ẩn các cái công cụ cấp component ha, component thấy không, nó không phải là body hoặc là ấy nữa, solid body nữa, mà là nó là component. Tại vì là nó tự động là nhảy vào môi trường là assembly rồi, nên là bây giờ nó không phải là ấy nữa. Rồi ok, cái vấn đề tiếp theo đó chính là mình muốn là tạo cái gân theo cái kiểu của mình. Như mình nói đến là cái gân theo cái kiểu của mình. Gân theo kiểu của mình thì nó là các bạn phải tạo sketch ha, rồi tạo new component này, rồi sau đó mình chọn bề mặt rồi mình thiết kế. Nó giống như kiểu là thiết kế top down, thiết kế ngược thì như vậy thì nó đang khá là hạn chế, mình không thích ở cái chỗ này ha. Tại vì đối với các cái ke mình cắt bằng laser, máy cắt laser mình đặt lên mình cắt thì nó biên dạng của mình
cắt thì nó phải là đi theo cái kiểu của mình ha. Nó rất là đa dạng về các công cụ ke chứ không phải là một hai loại như thế này chưa. Còn bạn có thể tạo thêm, nhưng mà ke thì nó rất là đơn giản, nó rất là đa dạng, nên là cái việc là sẵn như vậy thì nó cũng không hợp lý cho lắm ha. Ok, đó là một số cái tối ưu của nó thì bạn có thể tham khảo ha. Các cái thẻ này, hai thẻ này thì bạn có thể tạo sketch, bắt buộc là bạn chọn mặt phẳng mới được nhá, on plane, hoặc là bạn chọn cái gì ha, chọn các cái kiểu chọn on path, on plane ha, chọn các cái mặt phẳng này, nó tự động nhảy các bề mặt cho bạn chọn ha, one, phân, top, right, bottom, vân vân, mây thích ok thế rồi, có thể thiết kế thêm nữa này, vân vân ha. Đấy. Thì hai thẻ này là giống sketch 2D, hai thẻ này giống sketch 3D. Hai ngày là member ép vật liệu, ba ngày nghĩa là hai ngày có là gì, xử lý các góc. Hai thằng này thì cái thằng này là gì, tạo các gân đang cứng, các cái cáp treo. Top color là phân biệt các cái component của mình. Show and hide, hiện open là đưa các cái thư viện của mình vào ha. Thư viện vào thì cái này thì mình thấy không hợp lý, không hay ha. Nó rất là hạn chế, rất hạn chế, rất hạn chế. Ok, show and hide, curve, sketch, vân vân ha. Curve này, sketch này, fake này. Ok ha, geometry. Ok, các bạn chú ý cho mình. Video đầu tiên của phần design structure hướng dẫn các bạn các cái lệnh và chức năng của từng lệnh, và mình tìm hiểu sơ chút về cấu tạo các lệnh như thế nào. Xin chào và hẹn gặp lại.